Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò nướng nha. Một món bánh truyền thống, mềm dẻo, béo và thơm ngon nữa. Bánh thì mình có thể nướng chảo hoặc là mình nướng bằng cái khuôn. Có rất là nhiều rễ tre nè. Bánh thì mềm và mình để cả ngày không có bị khô cứng. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 300g bột gạo lọc á. Bột gạo dạng hạt vậy nè, thì mình lường một chén ăn cơm là chén vung lên luôn. Và bên đây là 50g bột năng, 100g cơm rượu nha, thì các bạn có dùng luôn cái phần cái và phần nước luôn. Và một muỗng cà phê men khô, 250ml nước dừa, ở đây là mình dùng nước dừa tươi cho nó ngon ha. Và bột gạo mình dùng là bột gạo này nè. Cho hết 300g bột gạo, 50g bột năng vô trong cái thau, 100g cơm rượu. Cơm rượu này thì mình sẽ để đường link cách làm ở dưới phần mô tả, hoặc là các bạn không có làm thì mình mua sẵn, các bạn sẽ bóp sơ qua ha, cho nó đều vô cái phần bột. Nước dừa tươi này thì mình cho vô từ từ thôi. Nước dừa tươi có cái độ chua và ngọt, giúp cho cái phần bột của mình nó nhanh dậy và cái bánh nó mềm, có nhiều rễ tre trong. Mình cho vô xong thì bây giờ các bạn sẽ trộn đều rồi cái mình cho men vô nha. Một muỗng cà phê men thì mình dùng là 4g á. Trộn đều lên. Men này là men làm bánh mì, thì nếu các bạn không có tìm mua được có thể tham khảo cái đường link mình để ở phần mô tả để các bạn xem. Rồi mình sẽ nhồi 15 phút ha. Nhồi cứ động tác vậy nè. Sau 15 phút mình nhồi bột thì khối bột của mình nó sẽ chảy và nó lõn vậy. Các bạn để trên cái tay tự động bột nó sẽ chảy ơn xuống, và trong bột nó có nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ đó. Vậy là bột của mình nó đạt rồi và nó không có dính tay. Những cái bong bóng nó nổi lên nhiều vậy nè. Rồi các bạn sẽ đậy lại và bây giờ mình ủ ha. Trời nắng cho nên mình ủ 1 tiếng là được à. Tiếp theo thì mình dùng ở đây 150g đường, thêm chút muối, và nước cốt dừa thì mình dùng 300ml nước cốt dừa nha. Nước cốt béo để cho bánh của mình nó ngon. Các bạn nấu chỉ cần cho đường nó tan là được à, không có cần phải nước cốt nó sôi đâu. Mình nấu cái bước này giúp cho đường nó nhanh tan, chút trộn vô bột nó dễ hơn. Rồi bây giờ sẽ để yên nha, mình phải chờ cho nó nguội hẳn luôn. Quay trở lại thau bột thì nắng 35 độ, mình phơi nắng 1 tiếng đồng hồ là bột nó nở lên vậy nè. Rất là xốp luôn, bột nó nở lên gấp đôi. Nếu như mà trời mát thì các bạn ủ 2 tiếng. Cái nước cốt dừa đường này là nó phải thật là nguội luôn thì mình mới cho vô trong bột nha. Còn nếu mà nó còn nóng các bạn cho vô là nó bị chết phần men một chút nữa mình hấp lên nó không có nở đâu. Rồi bây giờ trộn đều lên, cho bột nó quyện đều vào trong nước cốt dừa đường. Ở trong bột hồi nãy là mình có nước dừa tươi rồi, cho nên cái lượng đường mình dùng chỉ nửa chén. Trộn đều lên xong thì các bạn sẽ khuấy chút xíu nha, khoảng chừng 3 phút. Cái bước khuấy này cũng giúp cho bánh có nhiều rễ tre. Mình sẽ lọc lại qua cái gây để cho những cái lợn cợn cơm rượu lúc ban đầu mà nó còn hơi cái sát sát thì mình bỏ đi. Mình lọc bột cho kỹ thì bột bánh của mình nướng lên nó mịn, nó không có bị lợn cợn Rồi bây giờ sẽ để yên, mình đậy kín thêm nửa tiếng đồng hồ nữa là được. Phần bột này mình để nửa tiếng rồi, bây giờ các bạn sẽ khuấy đều theo bột lên nha. Lúc này thì những cái bong bóng li ti nó xuất hiện nhiều lắm, bánh của mình nó mới ngon. Còn nếu mà các bạn làm bột chưa có dậy mà mình đi nướng là bánh không có nở đều. Đây, để gần cho các bạn xem, những cái bong bóng li ti bắt đầu nó bể ra từ từ vậy nè, là bột nó được rồi đó. Mình sẽ quét sơ một lớp dầu làm nóng cái khuôn, mình dùng đây là cái khuôn bánh khọt gót một lớp phân nửa khuôn trước nha, để cho nó chín đều và các bạn để mức lửa nhỏ nha, đừng không có sợ là nó bị chảy xung quanh đâu. Và mình đậy nắp lại một chút xíu. Sau 3 phút thì mình mở nắp ra được rồi. Rồi bây giờ các bạn sẽ gót tiếp vô cho nó đầy cái khuôn. Mình gót bột 2 lần, vậy là cái bánh của mình nó chín kỹ và nó có rất là nhiều rễ tre luôn. Các bạn không có sợ bên trong nó còn bột mà ở bên ngoài nó bị khét.
Rồi bây giờ các bạn sẽ gót phủ đều lên cái dành của cái khuôn á. Mình làm cái kiểu bánh bò truyền thống hồi xưa nè, làm nó sẽ có cái viền bánh, cái viền này á, nó giòn ngon. Rồi bây giờ sẽ để lửa nhỏ và đậy nắp lại chờ cho bánh nó vàng. Tùy theo cái lửa mà các bạn để thì từ 5 đến 7 phút là bánh nó chín nè. Các bạn thấy cái mặt ở bên dưới nó vàng đều là được. Đây là cái bánh của mình nướng vừa vàng nè, thì cái bánh nó có cái độ mềm, xốp. Còn các bạn nướng cho nó vàng nhiều hơn á, thì ở xung quanh cái viền nó giòn rụm luôn, ăn giống như là bánh tráng kẹp vậy đó. Đây là mình có nướng bằng cái chảo nha, chảo này là chảo 18, cũng làm nóng chảo quét sơn lớp dầu. Các bạn gót bột vô và mình đậy nắp để lửa thiệt là nhỏ cho bánh nó chín vàng đều. Nó vàng khoảng chừng 15 phút á, xung quanh nó vàng vậy nè, ở chính giữa các bạn thấy cái bột nó trong veo vậy là bánh nó chín rồi nha. Có thể nướng thêm một cái mặt ở trên nữa hoặc là để vậy cũng được. Bánh mình nướng xong thì mình sẽ lấy ra khỏi khuôn. Thì với cái lượng bột này là mình nướng 3 cái khuôn bánh khọt nhỏ nhỏ vào một cái chảo 18 cm ha. Chảo thì mình nướng hai mặt, cái mặt trên thì mình nướng nhẹ thôi, còn mặt dưới là nó vàng chín này, rất là thơm luôn. Mình còn một cái khuôn nằm ở trên cái khuôn bánh khọt nữa đó. Cái này là mình nướng nó hơi vàng đều á, thì nó sẽ giòn rụm vậy nè. Còn cái này nướng nó hơi trắng thì cái bánh của mình nó xốp và nó mềm ngon lắm, nó không có bị khô á. Bên trong bánh rất là mềm luôn, ra những cái khuôn giống như là mình làm bằng cái khuôn nhỏ mà mình đem đi nướng trong lò vậy đó. Bên trong rất là nhiều rễ tre ha, bột thì nó trong veo luôn nè, thơm và mềm lắm. Làm bánh bò nướng mà mềm là cái bánh nó mới ngon, còn các bạn làm mà nó bị nguội, nó cứng là bánh nó không có được hấp dẫn Có cái phần cơm rượu vô thì cái bánh nó thơm cái mùi bánh truyền thống và giúp cho bột của mình nó mềm hơn. Còn men là giúp cho mình làm nó rút ngắn thời gian ủ bột. Còn đây là mình nướng bằng cái chảo nè, mình cắt ra cho các bạn xem. Cái lớp bột nó dày thì mình thấy rễ tre nó nhiều. Bánh cũng cực kỳ là mềm luôn á. Bên trong rễ tre đặc ngạt luôn nè, từ trên xuống dưới bánh không hề bị chai. Nhìn ngon quá ha. Làm bánh bò không có khó, quan trọng là mình nhồi bột cho bột nó tới, xuất hiện nhiều cái bong bóng thì mình ủ, và ủ thì nở gấp đôi bột nó mới được. Bánh ngon và đơn giản thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh, ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.